Hôm nay, Sakina đến nhà cô bạn gái mới quen của Karim. Sakina hăm dọa đòi kiện cô ta. Vì sao lại giữ con trai của mình? Sau đó, Sakina đưa Asam rời khỏi nhà cô bạn gái của Karim. Sinh tồn tự nhiên review, hãy đăng ký và theo dõi chúng tôi. Đây là động lực to lớn để chúng tôi tạo ra những video thật ý nghĩa gửi đến người xem. Chân thành cảm ơn. Hôm nay, khi nhiếp ảnh gia đến nhà Sakina, ngay từ những phút đầu tiên, anh đã nhận ra cô đang vô cùng vội vã. Không giống những buổi sáng thường ngày, Sakina không ra vườn tưới cây, cũng không bận rộn chuẩn bị thức ăn hay gọi các con lại gần. Cô liên tục nhìn điện thoại, dường như đang chờ một tin rất quan trọng. Vừa thấy nhiếp ảnh gia bước vào, Sakina lập tức nói: "Tôi đã gọi cho bố của Parisa rồi. Anh ấy đang đợi bên ngoài." Đúng lúc đó, điện thoại của Sakina lại đổ chuông. Nhiếp ảnh gia nhắc: "Điện thoại của cô đang reo." Sakina nhìn màn hình rồi nói ngay: "Có D đang đứng trước căn nhà 2 tầng. Chúng ta phải đến đó." Sau đó, cô vội nói: "Bảo bố của Parisa chờ một chút." Không cần giải thích thêm, nhiếp ảnh gia cũng hiểu hôm nay Sakina đang chuẩn bị đi tìm Asam. Trước đó, có D đã bí mật chỉ cho cô một căn nhà. Đó là nơi Karim được cho là thường xuyên lui tới cùng một người phụ nữ khác. Quan trọng hơn, có D từng tận mắt nhìn thấy Asam được Karim đưa vào căn nhà ấy. Lần trước, Sakina đã đến tận nơi. Cô muốn gõ cửa, muốn trực tiếp gặp người phụ nữ bên trong. Nhưng có D liên tục ngăn lại vì sợ Karim phát hiện chính mình là người tiết lộ địa chỉ. Ngày hôm đó, Sakina đã miễn cưỡng quay về. Nhưng hôm nay, có D lại gọi. Và lần này, cô nói rất rõ: Asam đang ở trên tầng 2. Sakina không thể chờ thêm nữa. Một lát sau, bố của Parisa đưa Sakina đến địa chỉ mà có D đang chờ. Xe vừa dừng lại, Sakina đã nhanh chóng bước xuống. Có D tiến lại gần và nói: "Xin chào." Sau đó, cô chỉ lên căn nhà. Asam đang ở trên tầng 2. Nhưng có D không muốn xuất hiện trực tiếp. Cô nói: "Người phụ nữ đó không nên nhìn thấy tôi. Tôi sẽ ngồi trong xe." Sakina không hỏi thêm. Lúc này, điều duy nhất cô quan tâm là con trai. Cô bước thẳng đến trước cửa, rồi gõ. Một lúc sau, cánh cửa mở ra. Sakina lập tức gọi: "Asam, lại đây. Lại đây ôm mẹ nào." Nhưng người phụ nữ đứng trước cửa lại không có ý định giao cậu bé ngay lập tức. Cô nói: "Karim đã giao Asam cho tôi." Sakina lập tức hỏi: "Trả Asam lại đây. Karim đâu?" Người phụ nữ đứng chắn cửa và nói: "Tôi không cho cô vào nhà. Ra ngoài đi." Sakina bắt đầu tức giận. Cô hỏi: "Cô là ai mà giữ Asam ở đây?" Người phụ nữ đáp: "Karim không có nhà. Tôi chỉ đang trông Asam thôi." Sakina hỏi lại: "Karim đâu?" Người phụ nữ tiếp tục: "Karim không ở đây. Tôi chỉ chăm sóc Asam." Sau đó, cô còn quay sang chất vấn Sakina: "Cô có quyền gì mà tự ý vào nhà tôi?" Sakina nói: "Hãy nói cho tôi biết Karim đang ở đâu." Người phụ nữ vẫn đáp: "Karim không có ở đây. Anh ấy đã giao Asam cho tôi. Trả Asam cho tôi." Nhưng Sakina đã ôm con vào lòng. Cô nói: "Con trai tôi không nên ở đây." Người phụ nữ cảnh báo cô không được đưa Asam đi nếu chưa có sự đồng ý của Karim. Sakina lập tức đáp: "Tôi là mẹ của thằng bé. Tôi không muốn Asam ở đây với cô." Cô đã nhiều lần tranh cãi với Karim về việc chăm sóc các con. Karim bây giờ lại đưa Asam đến một căn nhà xa lạ. Người phụ nữ tiếp tục nói: "Karim sẽ tức giận nếu biết cô đưa Asam đi." Nhưng Sakina không hề sợ. Cô nói: "Không sao." Rồi khi người phụ nữ tiến lại gần, Sakina lập tức nhắc: "Đừng chạm vào tôi." Cô cố giữ giọng bình tĩnh: "Tôi không có mâu thuẫn gì với cô. Tôi chỉ đến đón con trai mình về." Người phụ nữ lúc này bắt đầu giải thích: "Tôi đang chăm sóc Asam. Karim gửi tiền cho tôi mỗi tháng." Sakina hỏi: "Nếu cô là người chăm sóc bọn trẻ, vậy tại sao Rachel và Zoya không ở cùng cô?" "Tôi không tin cô." Asam bắt đầu khóc. Sakina ôm con sát hơn: "Đừng khóc, con yêu." Người phụ nữ lại cảnh báo: "Nếu cô đưa Asam đi, Karim sẽ nổi giận." Sakina đáp:
Karim đã sai khi đưa con tôi đến đây. Cô nói thẳng. Hãy nói với Karim rằng Sakina đã đến đón Asam về. Người phụ nữ cuối cùng cũng dịu giọng. Được rồi, tôi sẽ nói với anh ấy. Nhưng cô vẫn nhắc. Sau này cô có thể sẽ hối hận. Tốt nhất đừng đưa Asam đi. Sakina không thay đổi quyết định. Cô nói, tôi sẽ không để Asam đến đây thêm một lần nào nữa. Nếu có chuyện gì xảy ra với con tôi, cô và Karim phải chịu trách nhiệm. Người phụ nữ lại nói, Asam vẫn rất ngoan khi ở với tôi. Bây giờ thằng bé khóc là vì nhìn thấy cô. Nhưng với Sakina, điều đó không thay đổi được gì. Cô chỉ nói, con tôi không nên ở đây. Rồi quay sang nhiếp ảnh gia. Chúng ta đi thôi. Trước khi rời đi, Sakina nói với người phụ nữ, đừng làm phiền cuộc sống của tôi và các con nữa. Người phụ nữ cũng tức giận. Cô nói, tôi có thể kiện cô vì cô tự ý vào nhà tôi. Tôi sẽ kể tất cả chuyện này cho Karim. Sakina không muốn cuộc tranh cãi tiếp tục. Cô nói, tôi đi đây. Nhưng nếu Asam lại được đưa đến đây, hãy gọi Karim và nói rõ mọi chuyện. Người phụ nữ bực bội. Đóng cửa lại đi. Sakina quay đi. Cô tự đóng đi. Rồi cô bế Asam bước thẳng về phía chiếc xe. Sau bao nhiêu ngày lo lắng, cuối cùng con trai cô lại nằm trong vòng tay mẹ. Khi Sakina lên xe, Code vẫn ngồi ở đó. Vừa nhìn thấy hai mẹ con, cô lập tức nhắc, đừng nói với Karim rằng chính tôi đã đưa địa chỉ cho cô. Sakina kể, người phụ nữ đó nói cô ấy là y tá. Nhưng tôi không tin. Code cũng thấy câu chuyện ấy không hợp lý. Cô nói, nếu thật sự là y tá, cô ta hoàn toàn có thể đến nhà Karim để chăm Asam, không cần phải đưa thằng bé về tận nhà mình. Sau đó Code lo lắng hỏi, cô ta có nhìn thấy tôi không? Sakina đáp, không. Code thở phào. Cô tiếp tục nhắc, nếu Karim hỏi cô tìm thấy Asam bằng cách nào, đừng nhắc đến tôi. Sakina gật đầu. Được rồi. Dù giữa Sakina và Code vẫn còn nhiều nghi ngờ, ít nhất hôm nay Code đã giúp cô tìm thấy con trai. Sau đó, bố của Parisa đưa mọi người rời khỏi khu vực ấy. Sakina nhờ, anh đưa Code về nhà giúp tôi. Rồi cô cảm ơn. Cảm ơn anh. Đi đường cẩn thận nhé. Cuối cùng, Sakina cũng bế Asam bước vào căn nhà nhỏ của mình. Một chuyến đi đầy căng thẳng đã kết thúc. Nhưng công việc của một người mẹ thì không. Một lát sau, Sakina lại sang nhà hàng xóm để đón Hakan về. Giờ đây, trong nhà đã có cả Asam và Hakan. Chỉ cần nhìn hai con trai ở bên nhau, tâm trạng Sakina dường như nhẹ đi rất nhiều. Cô nói, tôi sẽ chuẩn bị bữa trưa cho các con. Sakina bắt đầu lấy thức ăn ra. Cô nói, tôi sẽ làm bánh đu. Rồi quay sang các con. Uống nước nào? Con có muốn ăn nho không, con yêu? Có muốn ăn sữa chua không? Một lát sau, Sakina tìm đồ. Chai đâu rồi? Rồi cô nhìn về phía Asam. Trời ơi, nhìn Asam kìa. Cậu bé dường như đã quên đi cuộc tranh cãi vừa xảy ra. Sakina gọi, ngồi xuống đi. Cô nhận ra Asam lại chăm chú nhìn vào máy quay. Sakina bật cười. Thằng bé vẫn thích nhìn mình trong máy quay. Sau tất cả sự căng thẳng lúc sáng, một khoảnh khắc nhỏ như vậy cũng đủ khiến căn nhà trở nên nhẹ nhàng hơn. Sakina nhìn con trai rồi nói, con yêu, mẹ thương con lắm. Cô gọi, Asam, chơi với Hakan đi. Asam, ôm Hakan nào. Hai anh em lại ngồi cạnh nhau. Hakan còn nhỏ. Asam cũng vẫn chỉ là một đứa trẻ. Chúng không hiểu hết những cuộc tranh cãi giữa cha và mẹ. Không hiểu vì sao lúc ở nhà này, lúc lại bị đưa sang nơi khác. Điều chúng cần chỉ là được ăn, được chơi và được ở cạnh người khiến mình cảm thấy an toàn. Nhìn hai con bên nhau, Sakina khẽ nói, cảm ơn Thánh Allah. Đúng lúc ấy, trời bắt đầu mưa. Những giọt nước rơi xuống mái nhà, làm không khí dịu đi sau một buổi sáng căng thẳng. Sakina quay lại với bữa ăn. Cô nói, mẹ sẽ làm hành phi. Rồi chuẩn bị thêm nguyên liệu. Mẹ sẽ cho thêm tỏi tây vào cháo. Sakina biết Asam thích ăn ngon miệng hơn khi có hành phi. Cô nói,
có hành phi thì Asam sẽ ăn nhiều hơn. Một lúc sau, nồi cháo cũng chín. Sakina dọn ra rồi ngồi xuống đút từng thìa cho Hakan và Asam. Cô nhìn Hakan. Hôm nay Hakan lại ăn ít hơn, rồi dỗ, lại đây, ăn thêm một chút nào. Chỉ vài giờ trước, Sakina còn đứng trước căn nhà lạ, ôm chặt Asam vì sợ người ta giành con khỏi tay mình. Giờ đây, cô đang ngồi trong căn nhà nhỏ, thổi từng thìa cháo rồi đút cho hai đứa trẻ. Sau khi ăn no, cả Asam và Hakan đều bắt đầu buồn ngủ. Hai đứa nằm xuống trên tấm thảm. Hakan nhanh chóng chìm vào giấc ngủ. Cậu bé ngủ rất ngon. Asam nằm cạnh em, đôi mắt cũng bắt đầu khép lại. Sakina nhìn con rồi hỏi nhỏ: "Con đang ngủ à?" Không có câu trả lời. Asam đã quá mệt. Có lẽ sau những lần bị đưa đi rồi lại trở về, điều cậu cần nhất lúc này chỉ là một giấc ngủ yên bình bên mẹ và em trai. Sakina ngồi nhìn hai con một lúc lâu. Có lẽ cô cũng mệt không kém. Nhưng khi các con ngủ, công việc vẫn chưa dừng. Sakina nhẹ nhàng bước ra ngoài. Cô trở lại khu vườn quen thuộc. Những giọt mưa vẫn còn đọng trên lá. Không khí mát hơn. Sakina thở dài rồi nói: "Tôi thật sự rất mệt mỏi. Karim cứ đưa các con rời khỏi tôi, rồi giao chúng cho người lạ chăm sóc. Nếu thuê người chăm sóc, tại sao lại phải đưa cậu bé đến một căn nhà xa lạ? Và nếu người phụ nữ ấy chỉ đơn giản là một y tá, tại sao mọi chuyện lại phải được giữ kín?" Sakina vẫn còn rất nhiều câu hỏi. Nhưng ít nhất hôm nay, Asam đã trở về. Và lúc này, cô không muốn nghĩ thêm nữa. Sakina nói: "Tôi phải dọn nhà." Rồi nhớ đến mái tóc của con trai. "Tôi còn phải cắt tóc cho Asam trước khi thằng bé thức dậy." Cuộc sống lại trở về với những việc rất nhỏ. Đúng lúc ấy, nhiếp ảnh gia nhìn một cây trong vườn rồi hỏi: "Đây có phải dưa chuột không?" Sakina nhìn lại. "Tôi không biết. Phải xem lại đã." Cô bước chậm giữa những luống rau, nhìn xung quanh rồi nói: "Khu vực này đẹp quá." "Dưa chuột năm nay không phát triển nhiều như những năm trước," Sakina nói. "Năm nay dưa chuột mọc không nhiều, nhưng chúng rất ngon." Khu vườn ấy vẫn luôn là nơi Sakina tìm lại sự bình yên. Cô nói: "Sáng sớm, những chú ong thường bay đến khu vườn." Một buổi sáng đầy căng thẳng cuối cùng cũng dần khép lại bằng một hình ảnh rất bình dị. Và bên trong căn nhà, hai đứa trẻ đang ngủ cạnh nhau. Có lẽ với Sakina, đó mới là điều cô muốn bảo vệ nhất. Cô không cần Karim quay lại, không muốn tiếp tục tranh giành hay sống trong những cuộc cãi vã. Điều Sakina muốn chỉ là các con được ở bên mình. Hôm nay, Sakina đã tìm thấy Asam. Nhưng cô cũng hiểu rằng chuyện giữa mình và Karim vẫn chưa kết thúc. Người phụ nữ kia chắc chắn sẽ nói cho Karim biết. Và một cuộc tranh cãi khác có thể tiếp tục xảy ra. Nhưng lần này, cô đã nói rất rõ: Asam sẽ không được đưa đến nơi đó thêm một lần nào nữa. Và nếu Karim tiếp tục làm điều tương tự, có lẽ cuộc đối đầu giữa hai người sẽ lại bước sang một chương căng thẳng hơn. Nhưng lúc này, Sakina chỉ muốn trở vào nhà, ngồi cạnh hai con trai và tận hưởng một khoảng bình yên hiếm hoi, khi cả Hakan và Asam đều đang ngủ thật ngon ngay bên cạnh mẹ.